Người Liễu Châu ở đây thì có một cái câu nói rằng là nếu mà đã đến Liễu Châu nhưng mà chưa đi đến phố đi bộ này thì chưa được coi là đã đến Liễu Châu. Wow, xinh xắn chưa? Mọi người có nhận ra một cái điều rất là đặc biệt của Trung Quốc không? Mặc dù là người rất là đông đúng không? Đây này, trong hình cũng rất là đông người rồi nhưng mà wow. Đấy, xinh chưa? Này là mùa hoa ban nở cho nên là đẹp chưa? Đó. Đi trên đường ở Liễu Châu vào mùa này thì chúng ta sẽ thấy những cái cây hoa nở rất đẹp luôn. Cho quý vị khán giả xem dòng sông Liễu Giang ban đêm. Gần như là không có cái sự hiện diện của xe máy tại những cái thành phố của Trung Quốc rồi. Quả này thì nó sẽ chua chua, ở trên quê Linh gọi là quả phì phà đây. Nhưng mà ở đây thì không biết là gọi như thế nào. Lão bản nhé, chai chỗ lý chào sớm mơ à? Chào buổi tối tất cả quý vị khán giả đang theo dõi kênh của Vương Linh Vlog. Ngày hôm nay thì Linh đang có mặt tại thành phố Liễu Châu thuộc tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc. Đây là một cái thành phố rất là phát triển về du lịch, bởi vì là mình thấy rất là nhiều những cái vị khách du lịch ngoài mình ra thì đang có mặt tại khu vực này. Và đây là khu phố đi bộ được gọi là phố đi bộ Five Star, một khu phố đi bộ nổi tiếng bậc nhất tại thành phố Liễu Châu. Và ngay bây giờ đây thì Linh sẽ đưa quý vị khán giả cùng với Linh chúng ta di chuyển trên khu phố đi bộ này để xem là ở đây có điều gì hấp dẫn và thú vị, mà tại sao lại có thể thu hút rất là nhiều những thanh niên trẻ tuổi xinh xắn của Trung Quốc đang tập trung ở đây vào thời điểm này. Bây giờ thì chúng ta cùng nhau di chuyển thôi. Chúng ta sẽ bắt đầu di chuyển từ cái nơi Linh vừa đứng ở đây. Mọi người có thấy điều đặc biệt không? Điều đặc biệt nhất đó chính là rất là nhiều người, toàn người với người thôi. Hôm nay là tối thứ Bảy vậy nên là nó đông thì lại càng đông. Ngày hôm trước thì Linh đến đây vào buổi tối và Linh cũng kịp chạy ra đây để Linh thử nhìn cái phố đi bộ này. Và hôm đó thì cái số lượng người thì ít hơn đây rất là nhiều. Tối nay là tối thứ Bảy và hãy nhìn dòng người kìa. Trời ơi, nó đông một cách kinh khủng luôn. Nhìn những hình ảnh này thì mọi người có nghĩ rằng là kinh tế Trung Quốc hiện tại đang rất là khó khăn không? Đấy, thì trên kênh của Linh ấy thì có một số khán giả hay là có một số những người bình luận rằng là ở Trung Quốc thì hiện tại đang thất nghiệp rất là cao, xong rồi thì họ rất là khó khăn này kia cho nên là phải sang Việt Nam để tìm việc hay cái gì đó. Tuy nhiên là khi mà sang đến đất nước Trung Quốc thì mình thấy là cuộc sống nó không có gì đảo lộn đâu. Mình thấy là ở đâu phố đi bộ nào hay là bất kể những cái khu vực nào của Trung Quốc thì mình thấy là người ta đi chơi rất là đông, rất đông luôn. Mùa này là mùa hoa ban nở cho nên là đẹp chưa? Đó. Đi trên đường ở Liễu Châu vào mùa này thì chúng ta sẽ thấy những cái cây hoa nở rất đẹp luôn. Như hai cái tập vừa rồi Linh có quay ấy, thì chắc chắn là cũng đã lọt vào khung hình những hình ảnh về những cái loại cây này rồi. Đấy, thì bây giờ Linh đang ở một cái góc nho nhỏ của cái khu phố đi bộ này. Và cũng như những cái phố đi bộ khác của Trung Quốc thì họ sẽ bán rất là nhiều những cái đồ ăn vặt. Và đặc trưng nhất thì chính là những cái món ăn liên quan đến nướng và đậu phụ thối. Còn ở thành phố này thì cái món ăn nổi tiếng bậc nhất đó chính là món bún ốc Liễu Châu. Đây là cái món gì đây? Đó. Dù là cái cửa hàng nào, dù là cái quán nào thì bây giờ cũng đều đang tập trung rất là đông người. Mình đang ở đây vào lúc 8 giờ tối vậy nên là cái khung giờ này đã đông thì lại càng đông. Đó, những cái món nướng này. Và đặc biệt là cái thành phố này so với những cái thành phố trước đó Linh đi ấy, thì nó thiên về du lịch. Vậy nên là những người đang xuất hiện trong những cái khung hình mà quý vị khán giả đang xem đây thì phần nhiều đó là khách du lịch nội địa của Trung Quốc. Thưa quý vị là như vậy. Ở Liễu Châu này thì mình cũng có thể tưởng tượng rằng là những cái vùng kiểu Đông Bắc Tây Bắc của Việt Nam, kiểu Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai này kia. Vậy nên là những người Trung Quốc họ cũng đang có xu hướng dịch chuyển đến đây để vui chơi rất là nhiều. Bởi vì cái khung cảnh nó cũng rất là yên bình, nhẹ nhàng. Có rất là nhiều những cái món ăn mà nó hút mắt luôn đấy. Đường nào thì cũng đông người thôi. Đó, món nướng này, đấy. Cái phố đi bộ này thì nằm tại quận Thành Trung
quận Thành Trung chính là cái quận giàu nhất tại thành phố Liễu Châu này. Và Liễu Châu không phải là một thành phố mà Linh định đến đây đâu. Tuy nhiên là trên đường ghé thăm Quế Lâm thì Linh gọi là ghé vào đây, và vào đây đúng cái mùa có thể coi là mùa đẹp nhất của Liễu Châu, từ tháng 3 đến tháng 5, bởi vì mùa này là mùa của hoa ban nở đẹp, cực đẹp. Đấy, xinh chưa? Mỗi ngày khi mà Linh đi trên đường của Liễu Châu Linh sẽ gặp các bạn vlogger giống như Linh như này, nhưng mà là người Trung Quốc. Họ cũng cầm máy ảnh, cũng cầm chiếc máy như Linh, và họ cũng đi trên những cái con đường của Liễu Châu để chụp hình. Đấy, trong cái tập vừa rồi thì Linh có quen 2 bạn nữ đến từ Quảng Châu, và các bạn này thì cũng đến đây, cũng mới đến đây du lịch. Ngoài ra thì ở Trung Quốc có một cái trào lưu đó là đi du lịch một mình. Đi du lịch một mình mọi người nhé, kể cả trai hay gái cũng vậy thôi. Khi mà đi đến những cái khách sạn ấy thì sẽ có rất là nhiều những người gọi là thuê phòng và ở một mình. Hay là cái chỗ Linh ở cũng như vậy thôi. Chỗ Linh ở thì toàn là thanh niên và hầu hết là đi một mình. Ây da, bạn ấy bắn chuẩn phết đấy. Phía trước Linh có một bạn nữ ăn mặc rất là baby, như là hoạt hình như này. Mình đang bước về cái hướng này, nó sẽ gần với con sông Liễu Giang. Con sông Liễu Giang thì trước đó quý vị khán giả đã có thể xem được qua cái video là Linh đi đến với ngọn núi Mã Ôn Sơn. Mã An Sơn thì đúng hơn mọi người ạ. Hôm trước Linh nói là Mã Ôn Sơn, nhưng mà sau khi Linh đọc lại thì Linh thấy là Mã An Sơn thì đúng hơn. Và từ ngọn núi đó thì chúng ta có thể ngắm nhìn một cái khoảnh khắc ấn tượng của thành phố Liễu Châu. Đó là khoảnh khắc lên đèn vào mỗi 19 giờ 30 vào thời gian vào mùa này trong năm. Nó sẽ tùy mùa mọi người nhé. Đó, nhưng mà hôm trước thì Linh cũng chỉ quay qua về dòng sông Liễu Giang này thôi. Trong một cái tập khác thì Linh sẽ quay kỹ hơn về con sông Liễu Giang này. Hôm nay chúng ta sẽ tập trung vào cái khu phố đi bộ này. Và ngay tận phía dưới này thì cũng có rất là nhiều những cái quầy bán hàng nho nhỏ như này. Ở Trung Quốc thì nó rất là rộ cái kiểu bán hàng như này luôn mọi người ạ. Dù là mình đi đến cái thành phố nào cũng vậy thôi. Phát triển hay không phát triển thì họ đều bán hàng như vậy, và có rất nhiều phố đi bộ. Trung Quốc 1,4 tỷ dân mà, cho nên là họ sẽ tập trung chính là vào khách du lịch nội địa của họ. Nước mía. 我们云南吃完更多。Ui, con này nướng. Hàu nướng này, với cả cái con kia là con gì ấy. Đó, nhìn những con mực nướng kìa. Đấy, hay chưa? Rồi, bạn này mặc bộ đồ quần áo choàng để bán hàng luôn. Thành phố này thì người choàng về số lượng là đứng thứ 2 sau người Hán. Đây vẫn là thuộc khu tự trị dân tộc Choang của Quảng Tây Trung Quốc mà. Vậy nên thì người Choang vẫn chiếm một số lượng rất là lớn trong số những người đang ở đây, trong số những người đang sinh sống tại thành phố này. Con đường này chắc là chỉ còn khoảng tầm 50 mét nữa thôi. Nhưng mà đằng sau lưng Linh thì cũng là một con đường như vậy luôn. Và cái chỗ lúc nãy Linh bắt đầu vào ấy, thì nó còn có một cái con đường ở phía đối diện nữa. Vậy nên là để mà khám phá hết cái khu vực phố đi bộ này thì cũng mệt đấy. Xác định là cũng sẽ mệt đấy. Đây là món nước giống như là nước rau má. Ồ, chị này chị bán cái món gì đây? Hay ghê.
À, đây là khu vực đường xuống với sông Châu Giang. À đâu, sông Liễu Giang. Sông Châu Giang ở Quảng Châu. Linh cứ nhầm hai con sông này. Thôi, con sông này mình sẽ xuống sau. Bây giờ mình sẽ quay lại và đi vào một hướng khác của khu vực phố đi bộ này. Ôi giời ơi, đông quá. Đến đúng lúc gọi là đông nhất của cái phố đi bộ này rồi. Đấy, Trung Quốc người ta thích kiểu make up như này này. Đấy, cứ phải giống Nhật Bản cơ. Đông nha, toàn người với người thôi. Đi chơi mà toàn thấy đâu thôi, toàn thấy đầu người. Wow, xinh xắn chưa? Quán nào cũng đông luôn, bán hàng này thích thật. Quán nào cũng có ít nhất là vài người đang quay vào để hỏi mua hàng. À, lại còn có một cái điểm để mọi người có thể đi cầu thang lên trên này và có thể ngắm nhìn dòng sông Liễu Giang từ trên cao kìa. Cái khu này có thể coi là một cái khu để chơi những cái trò chơi. Đấy, ném bóng này, ném gấu luôn này. Ném trúng con nào là lấy con đấy à. Đấy, anh này anh đang ném cho các con. Nếu cho bắn súng này cũng hay ghê. Ui, em bé này bắn đỉnh phết. Thành phố du lịch có khác, toàn là thấy những gương mặt trẻ tuổi là chính thôi. Ở trên này là một cái điểm để chúng ta có thể ngắm nhìn dòng sông Liễu Giang từ trên cao. Có lẽ là Linh cũng thử lên xem nhé. Mình thử lên xem là có gì ấn tượng không. Quá là đông người. Đúng là đất nước tỷ dân có khác. Dù đi đến thành phố nào thì cũng rất là đông người. Đấy, ở đây thôi thì chúng ta đã có thể nhìn thấy một phần của thành phố Liễu Giang rồi. Đông người quá mọi người ạ. Đông quá. Có lẽ là Linh chỉ lên nữa thì có thể nhìn thấy rõ ràng hơn. Đây, ở trên cao là nó như này đây. Trong này là không biết nó gọi là cái gì nữa. Lao. À, ui, cái lao mà to như vậy luôn á. Kiểu như là một cái quán rượu ấy. Đúng rồi, ở trong đấy thì mình thấy đang có rất là nhiều những cái chai rượu. Ui, to chưa? Ban đầu mình cứ nghĩ đây là một cái tòa nhà văn phòng làm việc hay gì cơ. Đây, sông Liễu Giang ban đêm. Từ trên cao chúng ta có thể nhìn thấy là nó như thế này đây. Ui, đẹp nhờ.
Đấy. Ôi, đông người chưa? Đẹp nhờ. Kia không biết là có phải bảo tàng không? Linh đoán chính là bảo tàng. Kia là một cây cầu. Hôm nọ như đúng rồi. Hôm trước Linh để đi đến cái khu vực núi Mã An Sơn kia kìa. Ngay cái núi kia thôi. Đấy, kia kìa. Chỗ đây, chỗ này chính là núi Mã An Sơn mà hôm trước Linh leo lên đây. Lên đây rất là mát, có gió. Cho quý vị khán giả xem dòng sông Liễu Giang ban đêm. Wow. Kia là cái khách sạn hôm trước Linh cứ tưởng nhà thờ đây. Bên này lại có một cái cây cầu khác. Đó. Đẹp quá. Một cái thành phố địa cấp tị, thành phố cấp 3 của Trung Quốc thôi. Nhưng mà phải nói rằng là rất là đẹp. Chúng ta sẽ lại tiếp tục đi xuống bên dưới nào. Chất chưa? Chỉ một góc nho nhỏ này thôi thì đã có rất là nhiều những cái hàng quán bán đồ ăn vặt rồi. Mà con phố này thì đâu có chỉ có như vậy đâu. Nó còn kéo dài lên tận trên kia cơ mọi người ạ. Bây giờ thì Linh sẽ bước dần lên trên kia. Thưa quý vị là Linh mới mua được cái cốc trà chanh này đây. Một cái quán nhỏ thôi nhưng mà người ta cứ mua nươm nượp. Giờ mình sang đường nhé, sang bên này. Đến giờ này thì thời tiết đã mát hơn rồi. Ngày hôm nay là một cái ngày rất là oi bức ở tại thành phố Liễu Châu. Và lúc nãy thì Linh đã bắt đầu quay là từ cái khu vực trên kia. Đó. Và đã đi vào bên phía trong kia. Bây giờ thì mình sẽ đi lên cái hướng trên này. Khách sạn của Linh thì cũng không cách quá là xa cái con đường này đâu. Mình đi bộ đến đây. Ở thành phố này thì nó ít cái xe thuê giống như là ở những cái thành phố trước đó Linh quay, mà họ chủ yếu là cho thuê xe máy điện, xe máy điện. Và mình thì cũng mới đến đây cho nên là hơi bị khó trong cái việc là tìm nơi thuê xe. Mặc dù là khách sạn thì người ta cũng có kết nối nhưng mà mình thấy nó khá là đắt. Cũng có thể là do là mình đã quen cái việc là thuê rẻ rồi cho nên là mình thấy ở đây thuê hơi đắt. Con đường này thì mọi người đang bước từ cái hướng trên kia quay lại đây rất là đông. Còn ít người giống như Linh là đang bước theo cái chiều này để đi vào trong kia. Hóa ra là ở bên này thì nó sẽ không tập trung bán hàng đâu. Không tập trung bán những cái đồ ăn, đồ uống đâu. Nó đã gọi là làm thành từng cái khu rồi. Khu trên đó thì là khu để chúng ta có thể ăn những cái món ăn vặt. Còn khu này thì chủ yếu là những cái cửa hàng liên quan đến việc là bán những cái đồ ví dụ như là quần áo hay là những cái sản phẩm khác thôi. Còn không phải là ăn uống ở trong cái khu vực này. Đó. Ví dụ như đây này, đây là quần áo này. Đó, hay là ví dụ như kia là một cái tòa trung tâm thương mại. Ở trên đó thì có những cái cửa hàng đồ ăn, đồ uống. Nó có lẽ là nó sẽ đắt tiền hơn bởi vì đây là có Starbucks này, có Chagi này. Và bên này lại là Molity. Wow, ở đây đẹp đấy. Đó. Những cái tòa nhà ở đây thì người ta có hẹn giờ để bật điện rồi hay sao ấy, để bật đèn vào mỗi buổi tối rồi. Như tại vì là hôm trước Linh đi quay ở trên núi Mã An Sơn ấy, thì đúng 19h30 là rất là nhiều những cái công trình, những cái tòa nhà thì nó mới lên đèn. Mọi người có nhận ra một cái điều rất là đặc biệt của Trung Quốc không? Mặc dù là người rất là đông đúng không? Đây này, trong hình cũng rất là đông người rồi, nhưng mà hãy nhìn những cái con đường đi lại của họ xem. Nó sạch sẽ một cách đáng kinh ngạc luôn ấy. Cái ý thức giữ gìn vệ sinh công cộng chung của họ rất là tốt luôn. Thật sự đấy.
đông người như vậy nhưng mà không thấy có rác luôn. Đây là một cái nơi gọi là để vứt rác đây. Hay chưa? Thích ăn mặc như này cơ. Trung Quốc là thích ăn mặc như này cơ. Những cái bạn tuổi trẻ tin ấy. Đó. Trời ơi, nó cũng dài rộng phết đấy cái con đường này. Cái lối này cũng là một cái lối để có thể đi này. Hay là lối đằng trước Linh đây, hoặc là lối bên phải Linh đây, cũng đều là những cái con đường để chúng ta có thể đi. Và đây là một cái công trình biểu tượng của trung tâm phố đi bộ luôn. Đây là một cái ngôi sao, giống như kiểu là một cái ngôi sao 5 cánh ấy. Đó, và đây nhá, lúc nãy thì Linh đã đọc giới thiệu qua về cái biểu tượng này rồi. Thì nó là một cái biểu tượng có nghĩa là một cái sự kết nối giữa quá khứ và tương lai. Bởi vì là cái ngôi sao này nó được làm từ một bên là sắt thép và một bên là đá. Bên này là đá này. Đấy, bên này là đá nhá. Còn bên kia, bên ngôi sao kia kìa, đấy là sắt thép. Và nó để một cái khoảng trống. Đó, một cái khoảng trống ở giữa. Đấy, như là một cái sự gọi là liên kết giữa quá khứ và tương lai của cái thành phố Liễu Châu này. Đấy, rất là nhiều những người lớn tuổi họ đến đây và họ đứng chụp hình với cái biểu tượng này. Linh này đi một mình cho nên là hiếm khi mà có những cái bức hình chụp riêng đó. Thỉnh thoảng thì mình giơ máy lên gọi là chụp selfie thôi. Đông nhờ, toàn người với người thôi. Mình sẽ tiếp tục bước lên cái hướng trên này đi. Những cái tour du lịch đến Liễu Châu ấy thì kiểu gì cũng có cái lộ trình là sẽ đi đến cái khu phố đi bộ này. Bởi vì đây là cái khu phố đi bộ nó là nổi tiếng bậc nhất của Liễu Châu rồi. Nó cũng là một cái trung tâm để chúng ta có thể mua sắm những cái sản phẩm để làm quà kỷ niệm hay là mua cho chính mình. Và cái giá thành thì mình nhìn sơ qua là nó cũng không phải là quá là đắt. Ở Trung Quốc nếu mà chỉ ăn uống bình thường ấy, thì cái giá nó xem như Việt Nam mọi người ạ. Nó không quá là khác biệt với cái giá thành, giá cả ở bên mình đâu. Không hề đắt hơn nhiều đâu. Trừ khi là bây giờ chúng ta đến những cái thành phố nó gọi là rất là lớn của Trung Quốc. Ví dụ như là Bắc Kinh hay là Thượng Hải thì có thể là cái mức sống nó cao hơn, mới nhận biết một cách rõ rệt thôi. Còn những cái thành phố mà trước đó Linh đi đến cái thời điểm hiện tại mà kể cả là Quảng Châu ấy, thì Linh thấy cái giá thành ấy thì nó không quá là khác biệt so với Việt Nam. Quảng Châu thì đắt hơn một chút. Còn những cái thành phố ví dụ như là thành phố này đây hay là thành phố Nam Ninh chẳng hạn, Vân Nam chẳng hạn, thì nó không quá là nhiều khác biệt. Đi những chỗ như vậy thì phải đi theo những cái nhóm bạn cơ mới vui được. Đi theo nhóm bạn xong rồi cùng nhau ăn uống chẳng hạn, cùng nhau vui chơi, chụp ảnh này kia thì mới vui được. Còn Linh thì hầu như là Linh đi một mình, cho nên là cũng chỉ có thể là quay như vậy để cho quý vị khán giả xem và cho quý vị khán giả có thêm một cái thông tin, một cái địa chỉ để có thể lựa chọn nếu mà đi đến thành phố này chơi chẳng hạn. Hoặc là du lịch online theo Linh thôi. Cứ nghĩ là chỉ trên kia bán đồ ăn thôi mà hóa ra bước đến đây, cái con đường phía trong này lại là một cái nơi mà bán đồ ăn. Như quý vị có thể thấy là cái miếng thịt lợn kia kìa, miếng hình vuông này là cái món ăn mà Linh đã mua ở cái khu vực chợ dân cư mà Linh quay trong cái tập trước đó. Và đây là một món ăn nổi tiếng tại địa phương này, theo như là lời của hai bạn Quảng Châu mà nói với Linh. Bên này là sầu riêng. Đúng nhỉ? Sầu riêng, đúng rồi, sầu riêng. Đây là một cái quán lẩu đây.
Người ta trực tiếp luôn này. Đấy, có một cái máy live trực tiếp những vị khách đang ăn lẩu tại quán của mình chẳng hạn. Đây là một cách làm quảng cáo khá là hay. Đông thật. Từ lúc đến Liễu Châu là chưa gặp được người Việt nào. Những cái món rau nhúng. Nhóm bạn này ai cũng xinh, cả 4 người đều rất là xinh gái luôn. Cái này bà chủ này bà bán hàng nhưng mà bà đeo một cái mic ở cổ này. Chắc chắn là bà ấy cũng đang livestream. Đấy, bán một cái quầy nhỏ nhỏ như vậy thôi nhưng mà người ta cũng livestream mọi lúc mọi nơi như vậy để quảng cáo luôn, rất là hay. Đông chưa? Quán nào cũng toàn là người với người. Cái quán này người ta còn đứng xếp hàng dài ra đằng sau nữa đây này. Bán gì đây? Cũng chỉ là bán nước thôi. Giống như cái quán lúc nãy mà Linh quay ở trên kia. Nó kiểu như là những cái món đá xay ấy, những cái món đá xay. Con gái Trung Quốc thì không xinh như con gái Việt Nam được. Kể cả là make up hay là như nào thì cũng vậy thôi. Nếu mà giả sử đây là một cái phố đi bộ của Việt Nam thì chắc lúc đấy mọi người sẽ thấy là wow, nhiều gương mặt xinh gái. Nhưng mà ở Trung Quốc thì dù rất là đông người nhưng mà thỉnh thoảng chúng ta mới bắt gặp một vài những gương mặt gọi là hợp mắt thôi. Hoặc là chúng ta sẽ phải đi đến những cái thành phố khác nó năng động, nó phát triển hơn. Hoặc là đi đến những cái vùng ví dụ như là vùng Tân Cương chẳng hạn. Tân Cương là Linh chưa có cơ hội để đến đó. Có một số thành phố Linh rất là muốn đi của Trung Quốc đấy, nhưng mà điều kiện kinh tế nó chưa cho phép cho nên là mình chưa đi được thôi. Ví dụ như là đi Tân Cương hay là đi Bắc Kinh, Thượng Hải này kia thì riêng cái tiền vé thôi thì nó đã rất là tốn tiền rồi mọi người ạ. Cho nên là mình sẽ đi đến những cái thành phố mà nó dễ đi trước đã. Còn sau này khi mà có cơ hội thì sẽ đến những cái thành phố đó sau. Thưa quý vị, là Linh mới ngồi nghỉ khoảng 30 phút rồi. Và phía trước thì cái con đường nó còn dài dài đến tận phía bên kia cơ. Linh đã ra đến một khu vực là đường chính rồi. Và cái chỗ này thì là cái nơi mà những người dân họ đến đây và họ để những cái chiếc xe máy điện này. Đây này, ở đây thì họ chủ yếu là cho thuê những cái loại xe như này. Đây, những cái loại xe điện như này cơ. Đó, nó khác hoàn toàn so với là ở những cái thành phố trước đó Linh từng quay. Ví dụ như là Quảng Châu thì hôm nọ chủ yếu là cho thuê xe đạp. Và khách sạn của Linh ở thì nó sẽ ở hướng trên này, cho nên là Linh sẽ đi dọc theo cái hướng này. Và đồng thời thì cũng cho quý vị khán giả xem một phần nào đó của những cái con đường tại đây vào buổi tối. Đó, gần như là không có cái sự hiện diện của xe máy tại những cái thành phố của Trung Quốc rồi. Chủ yếu sẽ là xe máy điện hoặc là xe đạp điện. Nhìn bà này bán hàng thấy cũng thương nhưng mà không biết là quả đấy quả gì. Để Linh thử xem nào. Thanh mai, quả thanh mai. Quả thanh mai này thì những ai ở Quảng Ninh này sẽ biết này. Đó. Tua sở chén đi chi nào. 15. Cái này là 15 tệ. Đây, quả này thì nó sẽ chua chua, ở trên quê Linh gọi là quả phì phà đây. Nhưng mà ở đây thì không biết là gọi như thế nào. Lão bản nhé, chai cho lý chào sớm mơ. Pí pá. Hóa ra là ở Trung Quốc người ta gọi là pí pá, còn ở trên quê Linh gọi là phì phà. Và những ở tỉnh khác thì Linh chưa từng thấy đâu, ở Việt Nam ấy. Tuy nhiên là ở Trung Quốc thì Linh thấy của sư oai của rắn. Oai của rắn. Còn cái này là quả thanh mai. Thanh mai này thì ở Móng Cái, ở Quảng Ninh là mọi người sẽ biết. Còn lại ở những cái tỉnh khác thì hình như là cũng không có đâu.
mình sẽ mua ủng hộ bà ấy một hộp, tại vì trông bà ấy cũng già rồi. Của đây này, chưa của dầu 10 tệ. Đấy, thấy bà ấy cũng già cho nên là mình mua ủng hộ thôi. Chứ còn quả này thì mình cũng không lạ rồi. Quả kia thì Linh thì cũng ăn rồi, chẳng qua là ở Trung Quốc thì nó to. Nhưng mà thôi, quả đấy ăn chua lắm. Ý giang à? 10 tệ, 10 tệ là 35.000, 36.000. Đây, ai thì cũng có những cái mã như này. Chinh phục à, chinh phục. Wei xin. Ai sẽ Trung Quốc là người ta sẽ sử dụng cái mã như vậy hết mọi người ạ. Đây, già hay trẻ thì đều có mã này cả. 10 tệ, 36.000. Mua cho bà ấy về sớm chút thôi. Đây, 10 tệ. Xe. Việt Nam人. Đó. Trong này thì là một cái cửa hàng bán hoa quả. Cứ nhìn những cái cửa hàng bán hoa quả thì Linh lại nhớ là cái hôm ở Quảng Châu mình đi cái phố đi bộ Bắc Kinh Lộ ấy, và mình ăn cái hoa quả nhập ấy. Ăn có một cái hộp ăn một chút thôi, hết tận 300.000 tiền Việt Nam. Choáng luôn ấy. Bởi vì là đấy thì chắc là nó là hoa quả nhập khẩu, cho nên là nó cũng đắt hơn thì cũng đúng thôi. Khách sạn của Linh thì nó sẽ đi về theo cái hướng này. Linh mới ở đây đêm nay là đêm thứ 2 thôi. Ngoài này có con G63 trắng đẹp quá. G63 trắng đẹp ghê. Con đường này thì đang tắc đường này. Tắc đường bởi vì là quá là đông. Nhìn cái số lượng xe máy điện đang đỗ ở đây này. Vâng, thưa quý vị khán giả, vừa rồi thì Linh đã đi một vòng xung quanh phố đi bộ Five Star thuộc thành phố Liễu Châu của tỉnh Quảng Tây Trung Quốc. Người Liễu Châu ở đây thì có một cái câu nói rằng là nếu mà đã đến Liễu Châu nhưng mà chưa đi đến phố đi bộ này thì chưa được coi là đã đến Liễu Châu. Đó. Thì nếu như mà quý vị khán giả có nhu cầu về du lịch theo tour hoặc là có thể là đi tự túc, cần tư vấn về các địa điểm hay là những cái dịch vụ liên quan để mà mình có thể đi tự túc được ấy, thì có thể liên lạc với Linh và Linh sẽ tư vấn cho mọi người biết. Đây là một trong những địa điểm vui chơi tại thành phố Liễu Châu. Sắp tới vào ngày mai thì Linh sẽ lại tiếp tục quay thêm những cái chủ đề khác tại thành phố Liễu Châu này để chia sẻ đến quý vị khán giả cùng xem. Hy vọng rằng là mọi người sẽ còn tiếp tục ủng hộ Linh trong những video tiếp tới. Cảm ơn quý vị khán giả rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại ạ. Bây giờ là cầm những cái đồ cho nên là không thể vẫy tay chào được rồi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị khán giả trong những tập tiếp tới ạ. Xin chào ạ.